chiếu của chúng ta đó là máy khoan DMV-570, có đầu khoan là 13 ly. Có hai chế độ, một là chế độ khoan tường và chế độ khoan sắt. Một tem cảnh báo. Ở bên hông thì chúng ta sẽ lấy có logo của cây giang. Xuống dưới máy thì chúng ta sẽ có thấy tem chống giả và có công tắc. Ở trên công tắc thì có điều chỉnh tốc độ nhanh và chậm. Ở trên nữa chúng ta sẽ thấy cần gạt đảo chiều. Với bên hông sẽ có một nút giữ. Và cuối cùng ở đuôi máy chúng ta sẽ thấy có đi kèm theo một khóa đầu khoan.